随着魂殿加紧搜集灵魂，魂族的交易会而开辟出的空间小镇。没想到萧炎竟然正对峙山巅，决定中州命运的第3战，究竟谁能成为中州霸主？ Lúc này, nhìn đối thủ, Hoàng Thiên cười mỉa mai hỏi, ngươi chính là Tiêu Viêm sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm mới lạnh lùng đáp, chính là ngươi đã ép ta phải xuất hiện. Nhiều năm qua, ngươi là người đầu tiên dám bắt giữ trưởng lão của bổn tộc làm con tin. Ta có thể cảm nhận được mùi vị thiên yêu hoàng tộc ở trên thân thể của ngươi, xem ra trưởng lão đã nói đúng, trên người ngươi có yêu hoàng dực, chỉ bằng vào 2 điểm này, ngươi sẽ bị xếp vào danh sách phải giết của thiên yêu hoàng tộc bọn ta. Hôm nay, bổn vương sẽ lấy mạng ngươi để cảnh tỉnh người trong thiên hạ, đã phạm vào điều cấm kỵ của thiên yêu hoàng tộc thì cho dù là ai cũng phải bỏ mạng. Hay cho một câu này, thế nhưng cũng không biết Hoàng Thiên tộc trưởng đến tột cùng là có tư cách để nói những lời đó hay không. Dứt lời, Tiêu Viêm lập tức phóng người về phía trước, tung một bổ về phía Hoàng Thiên, thế nhưng ngay lập tức, tên kia đã kịp né tránh. Hoàng Thiên triệt để nổi giận, đôi kim sắc vũ rực dài mấy trăm trượng sau lưng bung ra, tỏa ánh sáng tôn quý nhưng đầy sát khí. Sau đó, tên này gầm lên quát, đừng tưởng đánh bại được địa chủ hồn điện là có tư cách cản rỡ trước mặt bổn vương. Dứt lời, thân hình Hoàng Thiên biến mất khỏi tầm mắt, tốc độ của lão đạt đến mức kinh khủng, xé rách không gian, gần như thuấn di xuất hiện trước mặt Tiêu Viêm. Tiếp theo, hắn tung ra một hoàng kim cự trảo sáng chói, chấn vỡ không gian xung quanh. Tiêu Viêm không lùi bước, thủ ấn biến đổi cực nhanh tung chiêu Hoàng Tuyền trưởng, một bàn tay lửa phấn khổng lồ nghênh tiếp. Uy một tiếng, một chưởng một chảo va chạm dữ dội, kinh phong cuồng bạo xé toạc tầng mây. Tiêu Viêm bị chấn lui mấy trăm trượng, khí huyết sôi trào trước lực lượng của cường giả ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ. Tuy nhiên, Hoàng Thiên cũng phải xanh mặt khi bàn tay bị Tịnh Liên yêu hỏa thiêu đen. Nhận thấy đối phương sở hữu tốc độ vượt trội, Tiêu Viêm bung thanh hồng cốt dược để giữ khoảng cách, nhưng Hoàng Thiên cười khỉnh. Trước mặt bổn vương mà cũng dám tỉ thí tốc độ sao? Dứt lời, hắn liền thi triển yêu hoàng bộ, hóa thành vô số tàn ảnh kim quang bao vây lấy Tiêu Viêm. Quyền phong dày đặc như mưa bão trút xuống từ mọi hướng. Tiêu Viêm bị tốc độ này làm cho thất thố, chỉ có thể giao tay chống đỡ nhưng vẫn bị đánh bay liên tục, phòng chiến trong phạm vi trăm trượng bị đánh thành từng mảnh nhỏ. Những người quan sát đều dùng mình trước tốc độ mà ngay cả cường giả lục tinh đấu thánh cũng khó lòng theo kịp này. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, Tiêu Viêm đột nhiên là một hành động lạ lùng, hắn chậm rãi nhắm mắt lại, thân hình hắn dường như chậm đi nhưng lại vừa vặn tránh được các quyền ảnh trong gang tấc. Dù mắt nhắm nhưng linh hồn cảm giác của hắn đã phủ khắp thiên địa, dùng ưu thế linh hồn để bắt lấy quỹ tích mà mắt thường không thể thấy. Sau hơn 10 giây bị ép vào hạ phong tột cùng, Tiêu Viêm bỗng bừng mở mắt. Những nhân ảnh kim quang nhốn nháo trong đồng tử hắn lập tức trở nên hư ảo, chỉ còn sót lại một quỹ tích chân thực nhất. Tiêu Viêm thầm cười lạnh, không mảy may bận tâm đến những quyền phong dày đặc đang bao phủ bốn phía. Ngay trong khoảnh khắc đó, tại mi tâm hắn, tộc văn độc ngọc hiện rõ, tỏa ra ánh sáng thần bí. Khí tức của Tiêu Viêm bùng phát dữ dội, trong nháy mắt đã tăng vọt lên đến ngũ tinh đấu thánh trung kỳ, sau đó trên miệng lẩm bẩm, cái gọi là thiên hoàng bộ chẳng qua cũng chỉ như vậy thôi. Dứt lời, đôi đồng tử đen kịt của Tiêu Viêm thu nhỏ lại, những nhân ảnh kim quang nhốn nháo bắt đầu mờ dần, chỉ còn sót lại một thân ảnh thực chất đang ở phía bên trái. Tiêu Viêm gập song chỉ, hỏa diễm màu phấn hồng ngưng tụ lại thành một thủ chỉ tinh thể dài chừng nửa thốn, xuyên thẳng qua đám ảo ảnh và đâm mạnh vào quyền đầu của Hoàng Thiên. Ảo ảnh biến mất, Hoàng Thiên hiện thân với vẻ mặt kinh ngạc tột độ, lão không thể tin được Tiêu Viêm lại có thể nhìn thấu tuyệt kỹ của mình. Một đòn ngưng hỏa chỉ chứa đựng sức mạnh thiêu đốt khủng khiếp của dị hỏa, nhanh chóng khoan thủng lớp đấu khí bảo hộ, đâm sâu vào xương cốt bàn tay Hoàng Thiên. Bị một đòn đánh trúng, cơn đau thấu xương khiến Hoàng Thiên gầm lên, đôi kim sắc vũ rực sau lưng như đao nhọn chém tới Tiêu Viêm. Tiêu Viêm nhanh chóng lùi lại, khóe miệng nhếch lên một nụ cười lạnh rồi khẽ quát, nổ. Thanh âm vừa dứt, chỉ thấy thủ chỉ dị hỏa ghim trong tay Hoàng Thiên bùng nổ thành một cơn sóng lửa màu phấn hồng khổng lồ. Sức nóng kinh hoàng làm nước trong không gian bốc hơi sạch sành xanh. Khi sóng lửa tan đi, Hoàng Thiên hiện ra với bộ dạng vô cùng chật vật, y phục rách nát, cánh tay cháy đen, lòng bàn tay thủng một lỗ máu nhưng không hề chảy ra vì huyết dịch đã bị đốt thành hơi. Tiêu Viêm khẽ tặc lưỡi tiếc rẻ vì chưa thể nhân cơ hội này đánh cho lão trọng thương. Hắn nhận ra Hoàng Thiên quả thực là đối thủ khó nhằn hơn cả địa chủ hồn điện, đặc biệt là ở tốc độ phản ứng. Cách đó không xa, Hoàng Thiên giận quá hóa cười, ánh mắt lạnh lẽo đến thấu xương nhìn chằm chằm Tiêu Viêm. Được, thật không hổ là kẻ đã đánh bại địa chủ hồn điện. Hôm nay, bổn vương thật sự đã quá xem thường ngươi. Ngay lập tức, bầu trời trở nên tối sầm, mây đen kìn kịt kéo đến cùng những tiếng sấm rền vang chấn động đại địa. Đấu khí trong người Hoàng Thiên sôi trào đến mức điên cuồng, lão ngửa mặt lên trời gào thét, yêu hoàng thánh tượng. Thân hình Hoàng Thiên phình to, kim quang chói mắt bùng phát. Trong phút chốc, một thân ảnh yêu hoàng khổng lồ dài mấy ngàn trượng xuất hiện, che khuất cả mặt trời. Một luồng uy áp cổ xưa bài sơn đào hải tỏa ra, khiến linh hồn của tất cả những người có mặt đều phải run rẩy. Yêu Minh và các trưởng lão đều biến sắc kinh ngạc, Hoàng Thiên đã bị bước đến mức phải hiện ra bản thể. Ở trạng thái này, sức mạnh và tốc độ của lão sẽ tăng thêm ít nhất 3 thành, cơ thể cứng như sắt nguội, có thể phớt lờ đòn tấn công của cường giả tứ tinh đấu thánh. Tiêu Viêm đứng trước quái vật khổng lồ ấy, sắc mặt trở nên nghiêm trọng chưa từng có, hắn khẽ lẩm bẩm, vụ này thật sự là có phần khó giải quyết rồi.
Dứt lời, chỉ thấy yêu hoàng khổng lồ vỗ cánh ngàn trượng, cuồng phong quét sạch vạn vật, trấn nát ngọn núi cao thành tro bụi. Hoàng Thiên mang theo sát ý tàn nhẫn, dùng chính bản thể cứng như kim cương của mình làm vũ khí, xé rách không gian lao tới Tiêu Viêm với tốc độ sấm sét. Đây là đòn công kích không cần đấu kỹ, nhưng đủ sức khiến bất kỳ cường giả đấu thánh nào cũng phải tan xương nát thịt. Tiêu Viêm đứng trước áp suất gió sắc bén như phong nhận, sắc mặt ngưng trọng đến cực điểm. Hắn hiểu rõ không thể đua tốc độ, chỉ có linh hồn thiên cảnh đại viên mãn mới là cứu cánh duy nhất. Ngay lập tức, hư ảnh khổng lồ bao phủ lấy hắn, tung ra một đạo sóng âm linh hồn hoàng tuyền thiên nộ, đánh thẳng vào đầu yêu hoàng. Ình một tiếng, Hoàng Thiên khựng lại, lông vũ thép bị đánh bay, cơn đau linh hồn kịch liệt nhất khiến hắn ta gầm lên thảm thiết. Nhưng sự đau đớn chỉ làm hắn thêm phẫn nộ. Hoàng Thiên nghiến răng chịu đựng, dốc toàn lực vỗ cánh, một kích tất sát lao thẳng về phía Tiêu Viêm. Nhìn thấy đối thủ liều mạng, Tiêu Viêm cũng bộc phát vẻ tàn nhẫn, không thể lùi, hắn quyết định đánh cược tất cả vào linh hồn. Liên tiếp 3 đạo hoàng tuyền thiên nộ nữa được tung ra, 3 con hồng thủy linh hồn đổ ập lên thân hình yêu hoàng, đánh nổ tung từng mảng lông vũ vàng kim, khiến kim quang quanh thân lão ảm đạm hẳn đi. Ăn trọn 4 đòn công kích linh hồn cực hạn, ngay cả cường giả ngũ tinh đấu khánh hậu kỳ như Hoàng Thiên cũng phải choáng váng. Phía xa, Yêu Minh chứng kiến mà dùng mình kinh hãi, bởi lão biết chỉ cần 2 đòn như vậy là linh hồn lão đã sụp đổ hoàn toàn. Thế nhưng Hoàng Thiên vẫn chưa gục ngã, thần trí lão đã mơ hồ vì đau đớn nhưng đôi mắt vằn máu vẫn nhìn Tiêu Viêm dữ tợn. Tiêu Viêm, bổn vương muốn xem ngươi còn có thể thi triển thêm mấy lần nữa. Dứt lời, Hoàng Thiên dùng thân hình khổng lồ ập tới trước mặt Tiêu Viêm, chỉ còn vài trăm trượng. Khí lưu khủng khiếp đã đánh tan đấu khí hộ thể của Tiêu Viêm, tình thế nghìn cân treo sợi tóc khiến phe Cửu U Địa Minh Mãng tộc biến sắc kịch biến. Trong sát na va chạm, Tiêu Viêm không né tránh, trên lòng bàn tay hắn, một đóa lục sắc hỏa liên diễm lệ do 6 loại dị hỏa dung hợp đang lặng lẽ xoay tròn, sẵn sàng phát động đòn hủy thiên diệt địa. Nhưng ngay khi hỏa liên sắp rời tay, một biến cố kinh thiên động địa xảy ra. Mặt nước Cửu U Hoàng Tuyền bên dưới đột ngột bùng nổ, một cột sáng tím màu, cửu sắc quan trụ ngút trời phóng thẳng lên cao, chắn ngang chính giữa Tiêu Viêm và Hoàng Thiên, ngăn chặn cuộc va chạm tử thần trong gang tấc. Cột sáng tím màu khổng lồ xuyên thẳng tầng mây, tỏa ra ánh hào quang rực rỡ biến cả vùng trời đất minh xà địa mạch thành một thế giới ảo diệu. Sự xuất hiện bất ngờ này khiến hàng vạn cường giả có mặt phải sững sờ, kinh hãi. Đặc biệt, đám người tộc trưởng Yêu Minh và các trưởng lão Cửu U Địa Minh Mãng tộc đều cảm thấy một luồng uy áp đáng sợ từ tận sâu trong huyết mạch, khiến linh hồn họ run rẩy không thôi. Hoàng Thiên trong bản thể yêu hoàng đang lao đi với tốc độ không thể thu hồi, đã đâm sầm trực diện vào cột sáng ấy. Một tiếng nổ kinh thiên động địa rung chuyển cả phiến thiên địa, không gian vặn vẹo như sắp sụp đổ. Ngay sau đó, mặt ngoài của cột sáng nứt toát ra, một cái đuôi rắn chín màu khổng lồ dài gần ngàn trượng vụt ra từ bên trong, quấn chặt lấy thân thể yêu hoàng của Hoàng Thiên như một cọng kìm sắt. Khi cột sáng hoàn toàn tan biến, một con cự mãng chín màu diễm lệ và khổng lồ hiện ra, che lấp cả bầu trời. Toàn thân nó lấp lánh cửu sắc quang mang, vẻ rắn sáng rực như những bảo thạch huyền ảo, mang theo hơi thở phá hoại đầy uy quyền. Phía dưới Yêu Minh sững sờ lẩm bẩm, đây là Cửu Thải Thôn Thiên Mãng. Lời ông vừa dứt, toàn bộ gia tộc cũng phải cúi đầu thán phục. Cùng lúc đó, Hoàng Thiên bị trói buộc cứng ngắc giữa không trung, đôi mắt kim sắc tràn ngập vẻ khiếp sợ, nhìn vào đôi xà đồng chín màu lạnh giá đang chằm chằm nhìn mình. Hắn nghẹn ngào quát lên trong vô vọng nói, Cửu Thải Thôn Thiên Mãng, điều này làm sao có thể? Trên đại lục này sao vẫn còn tồn tại loại thần thú này? Đáp lại tiếng kinh hô của lão chỉ là sự lạnh lùng tột độ, đuôi rắn chín màu từ từ siết chặt, lực ép kinh khủng khiến lớp lông vũ cứng như thép của yêu hoàng đứt đoạn là tả, xương cốt liên tục phát ra những tiếng cẫu kè quái dị. Sức mạnh của cự mãng lớn đến mức khiến không gian xung quanh thân thể Hoàng Thiên cũng trở nên méo mó, vặn vẹo. Một vị tộc trưởng Thiên Yêu hoàng tộc kiêu ngạo, lúc này lại giống như con mồi nhỏ bé đang bị bóp nghẹt trong vòng vây của tử thần. Hoàng Thiên gầm lên, đôi mắt khổng lồ vằn đỏ vì áp lực cuồng bạo đang đè nặng. Lão ngửa cổ rít lên một tiếng chói tai, kim quang từ cơ thể bùng phát mạnh mẽ, khiến lớp lông vũ dựng đứng như hàng vạn thanh đao nhọn, chặt chém vào thân thể Cửu Thải Thôn Thiên Mãng để thoát thân. Tiếng kim loại va chạm vang lên chan chát, lửa bắn tung tóe như một trận mưa hỏa tiễn trên không trung. Trong vòng vây tử thần, Hoàng Thiên kinh hoàng bạt vía, lão vội vã dung thân, bùng phát kim quang rồi thu nhỏ bản thể, biến trở lại thành hình người để lách qua khe hở của xà võng. Đôi cánh sau lưng đập mạnh tạo ra những tiếng nổ lớn, giúp lão lao ra ngoài trong gang tấc. Thế nhưng, ngay khi Hoàng Thiên tưởng mình đã an toàn, một bóng đen khổng lồ từ trên cao giáng xuống. Cái đuôi rắn chín màu rực rỡ như một ngọn roi thần hung hăng quất thẳng vào người lão. Một tiếng nổ chấn động khiến mặt đất lõm sâu xuống ngàn trượng. Hoàng Thiên phun ra một ngụm máu tươi, ngũ tạng lục phủ lệch lạc hoàn toàn. Thân hình lão bay vút đi như đạn pháo, nện nát một ngọn núi thành bụi phấn rồi kéo lê trên mặt đất một vệt rãnh dài dằng dặc trước khi dừng lại. Còn phía xa, giữa không trung, Cửu Thải Thôn Thiên Mãng khổng lồ bắt đầu tỏa ra hào quang muôn màu diễm lệ. Thân thể to lớn thu nhỏ lại nhanh chóng, biến thành một cô gái với những đường cong hút mắt. Khi hào quang tan đi, bóng dáng yêu kiều ấy hiện ra. Thải Lân khẽ vẫy tay, mười mấy con thất thải thôn thiên mãng đang vây quanh lập tức hóa thành những luồng sáng bảy màu chui vào cơ thể nàng. Và liệu rằng tiếp theo cái tên Hoàng Thiên sẽ bị xử lý thế nào các bạn nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 200 phần 5 đấu phá thương khung các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.